sinh thân mến, 70 năm đã trôi qua, chiến thắng Điện Biên Phủ mãi mãi là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam về ý nghĩa to lớn và tầm vóc vĩ đại của nó. Chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy năm châu, chấn động địa cầu, có ý nghĩa lịch sử to lớn, mang tầm thời đại sâu sắc và chiến thắng của chủ nghĩa yêu nước, ý chí bất khuất, kiên cường. Và hôm nay các bạn học sinh trường tiểu học Minh Tân sẽ tái diễn lại chiến thắng Điện Biên Phủ qua tiết mục hoạt cảnh. Xin mời quý vị đại biểu, quý thầy cô và các bạn chúng ta cùng thưởng thức.